Both same. going the same. Yeah, same. Oh, sorry, I Same. did this one, sorry. So which one you want? One or two? Two. One. Two. One. What do you want? You want the tooth? Okay. Two. Two? Yes. So number two does what? So it rotates in the. Rotate this way, right? Sorry, losing this thing. Okay. Number two is actually rotating this way, right? Yes. Okay. Number one is rotating this way. Yes. Okay. Number two. Number two. Number one. Number So two. if you want the apex, if you want the apex to stay what it is, and you have the tooth travel this way, Yes. which one you want to do? Two. Number two. Sure. Yes. Which, hold on, Sorry. because when you first started off, Let's erase it. I'm going to erase everything. I was going to say, let's erase everything. The first thing, Okay, so when we pull with this force this way, simple force, we're just putting a simple force here. What forces do we have going on at the center of resistance? The moment, the counterclockwise moment and the force. At the center You're of the resistance. teacher. You want the class to wait a answer? minute, the first thing Dạ, I need thầy to hỏi cả lớp mình là khi mà cái lực kéo như thế kia thì ở tại trung tâm cảm chúng ta có cái hệ thống lực là như thế nào? We did this last time. That simple force Chúng ta here nhớ lại cái lần trước chúng ta đã học rồi ạ. a moment and a force. Thì chúng ta sẽ có moment và lực. Which direction is that moment going? Is it going Vậy thì cái hướng đi của cái moment là như thế nào? or counterclockwise? Nó là clockwise hay là counterclockwise? Counterclockwise. Counterclockwise. Okay, great. So we know we've got a force here, we've got a counterclockwise moment here. So as Dr. Atrubi was saying, we want to just retract this tooth with control tipping or translate. What do we have to add? Như vậy thì nếu như mà bây giờ là bác sĩ Gochubi hỏi là nếu như khi chúng ta muốn là chúng ta dịch chuyển cái răng này ra sau và cái chân răng ấy nó được kiểm soát là đúng như tức là cái chân răng nó không dịch chuyển thì chúng ta cần phải thêm một cái moment nào nữa, chúng ta phải thêm một cái We've got to add the opposite moment. đấy thì có nghĩa là chúng ta phải thêm một cái moment ngược lại. Trước kia nó là counterclockwise thì giờ chúng ta phải thêm một cái clockwise moment. Yeah. So depending on the amount of movement, of moment that we put in there, we're going to be able to change between control tipping or So the idea here is the force is very easy to find. Thì cái lực ở đây thì sẽ xác định. If I can find the green, I'm going to change color because I can't find it. Red again. So the force that you want is actually from CR1 to CR2, which is on this line of action. So this is what you want, right? Everybody gets that? Yes. And yeah, is this. Thì cái đây tổng một lực ở đây là đi That's theo the mũi force tên. you want for this tooth to go there. Very nice. The problem is, what else do you need to do? You need to rotate it. Yes. So the tooth is which way is it going this way? Or it's going this way? Đấy. Thế thì khi cái răng bây giờ nó có cái lực như thế này, bây giờ chúng ta muốn là răng nó xoay theo chiều nào? So this is going from here to here, so it's turning this way, right? Như vậy thì cái răng nó đi từ vị trí đầu đến vị trí hai thì nó sẽ phải xoay theo gì ạ? Ngược chiều kim đồng hồ đúng không? So the resulting moment has to go Everybody Yeah. gets that? Và cái moment do cái lực tổng hợp kia là nó cũng đi theo cái ngược chiều kim đồng hồ đúng không? So the force system is like this, FR. Đấy, và cái hệ thống lực nó như này, cái lực thì là đi theo hướng của lực FA và cái moment thì đi theo hướng ngược chiều kim đồng hồ. So the idea is now, when you calculate, and we'll do it together tomorrow because it's 4 o'clock. This is F1, this is F2. Okay? So you have to first get this good FR that's going this way, and on top of it, put a moment. Yeah, như vậy thì chúng ta sẽ có cái FA và trên đó chúng ta có cái moment. Okay? And as I said before, you're going to do it mainly by changing
force or this force. Và tôi đã nói với các bạn là chúng ta hoặc là chúng ta sẽ thay đổi cái lực F1 hoặc là tức là cái lực F theo chiều ngang hoặc là lực theo chiều dọc. So that's why with a removable appliance or round wire, it Ah. doesn't work because you only have one force. Nếu như với cái hàm tháo lắp thì chúng ta thấy là với cái dây tròn nó chỉ tác động của một điểm, thế là nó chỉ có lực thôi chứ nó không thể nào có cái moment được. And every Now, we could do both a retracting force and an intrusion force on that round wire. well, it depends. Yeah, but I mean the round wire, I'm talking about just the round wire that goes this way. Okay, right. Yes. If you get a blue here, when you activate this piece of wire up to here, the blue force is there, this force is now here, and if you add an elastic, you get this force right here. Everybody gets that? And by changing the angulation, you can change the angle here to make it higher, okay? Alright? And or you can change also you can change the way you're gonna put more force here. Thế thì nếu như khi chúng ta dùng cái cung Infinity Arc nhá, thì cái cung này nó có cái lực đánh lún thì chúng ta rõ rồi đúng không? Có cái lực kéo ra sau bằng cách nào? Bằng cách là có cái chun kéo từ cái răng 6 ấy đến cái phía của cái răng 1 thì nó sẽ được cái lực theo chiều ngang. And that depends, we'll see when we practice this, you have to practice with the wax. It depends on the angulation of the teeth. Thì cái này nó phụ thuộc vào cái góc của cái răng cửa. Because the less angulation that you have, let's assume the tooth is more like this, Yes. the bracket gets closer to the center of resistance, you get less movement here. Yeah. So Nếu như mà cái trục răng mà nó càng dựng thẳng ấy thì cái lúc này là cái lực mà đánh lún ấy nó gần qua cái trung tâm cản, cho nên là chúng ta sẽ ít cái moment. So we'll calculate this together tomorrow and we'll do some exercise. Thì Okay? ngày mai chúng ta sẽ đo lường cái hệ thống lực ở cái trung tâm cản như thế này và chúng ta làm bài tập. Well, I'm trying to tell you, if you want the incisal edge of this tooth to come from here to here, you cannot do it with a removable and you cannot do it with a simple force. You're not gonna- Nếu như khi mà chúng ta có dịch chuyển cái răng cửa từ cái dưới cắn bắt đầu đến cái vị trí xanh ấy, thì chúng ta không thể nào dùng cái lực đơn được. Có nghĩa là chúng ta không dùng cái hàm tháo lắp cũng như là không dùng cái kéo với lại cái dây tròn được. A dimple on the mold on the incisor here so the wire could catch underneath there so you can have both an intrusive and retractive force. In other words, just the opposite ledge. Okay. No. So the idea again, we'll see again. This is, in this one, how are you going to work this one? So now it's different. Now this tooth is actually not on the occlusal plane, and you want to go to the occlusal plane. So what kind of movement do you want to do here? Thế còn với cái loại này thì là chúng ta cần cái lực như thế nào? Uncontrolled dipping. Yes, because this is a typical case where you have a kid that has been sucking his thumbs, pushing the teeth this way. So this one you can really easily put a simple force, because the simple force will just push the tooth, which is what you want to do. It will, at the center of rotation of resistance, you will tend to push the apex forward. This is what you want to do. So in these cases, when you have the teeth that are over the occlusal plane and you just want to tip them back, this is fantastic. But you need Nếu như trong cái trường hợp mà chúng ta lại cũng có một cái trường hợp như thế này, nhưng mà ví dụ như bệnh nhân là khớp cắn hở và bây giờ là chúng ta muốn là răng nó vừa xoay ra sau mà nó vừa đóng cái khớp cắn hở ấy, and vậy that, thì lúc này chúng ta sẽ dùng cái là nghiêng răng không có kiểm soát. Mục đích là để làm sao chúng ta cho răng nó vừa xoay ra sau, nó vừa dài ra. and that's the only time where you can have a simple force because you're going to be extruding the teeth. Thì cái lúc này chúng ta chỉ dùng một cái lực đơn thôi, cũng đủ để chúng ta vừa là xoay răng ra sau vừa làm trồi răng. But in this case, it doesn't work because you Nhưng ở cái trường hợp này thì nó không có ý nghĩa. So you will have the apex will actually not come here, it will come here, and this will come down to here. So then the tooth has the right angulation or inclination, it's the wrong position. Như vậy thì cái trường hợp như thế này thì nó sẽ khác với cái trường hợp mà trước, đó là khi mà cái răng nó đã có cái trục đúng rồi và nó chỉ nằm ở cái vị trí sai thôi. So this movement now, what is this one? Okay, this one is slightly different. You see,
we let the apex come forward on this Cái one. trường hợp này thì chúng ta để cho cái apex này nó di chuyển một phần. So the center rotation of the tooth is almost the same as the center of resistance. Và lúc này ấy là cái trung tâm xoay thì nó gần như là nó trùng với trung tâm cảm. This one is different. And Cái này thì nó khác. we'll correct it tomorrow. Just tell me that so now the center rotation is here. So what's the force system to get this center of rotation? Cái này ấy thì là cái trung tâm cảm, cái trung tâm xoay nó nằm ở chóp răng, vậy thì cái hệ thống lực của chúng ta là như thế nào? Okay, anybody has a clue? Có ai có cái bật mí gì không? So this center rotation is here. Đấy, trung tâm xoay thì nằm ở chóp răng. That's the center of resistance basically. Trung tâm cảm thì về mặt cơ bản nằm ở vị trí Okay. này. So it's not control tipping. So then if you put a force right here, Nếu như chúng ta tác động cái lực ở đây, okay, you will get the force right there. You will get the same force. Is that good or bad? Okay. Yes, it's good. The tooth is going back, right? nếu như chúng ta tác dụng cái lực đơn thì là tốt hay là xấu ạ? So what's the problem? Thì cái vấn đề gì xảy ra? You're going to create this moment here. Chúng ta sẽ có một cái lực như thế này. Okay. Chúng ta sẽ có một cái moment như thế này. So then you become in uncontrolled tipping situation. Và như vậy thì chúng ta sẽ có cái là nghiêng răng không kiểm soát. So what you need to do is you need to get this moment here, which is the moment. You need to decrease it. So how Như vậy thì chúng ta giờ sẽ phải làm giảm cái moment. if you decrease the moment, you decrease the rotation tendency, so the tooth will, the center rotation will move towards here. Nếu như khi mà chúng ta giảm cái moment thì đồng nghĩa với là chúng ta giảm cái xoay của nó, và lập tức là cái trung tâm xoay nó sẽ dịch chuyển về phía chóp răng. So how do you decrease the moment? Vậy thì là làm sao để chúng ta làm thay đổi cái moment? There are two ways. Có hai cách. So what's the moment? There are two ways. You have a moment that is going this way, and you want a moment that is going the same way but much smaller. So what can you do? Cách thứ nhất là chúng ta cũng là tức là cái hướng của moment thì không thay đổi, nhưng mà chúng ta chỉ làm thay đổi cái độ lớn của moment thôi. Thì chúng ta sẽ làm nào? Chúng ta sẽ phải là reduce cái force, đúng không? You can add, well, no, if you reduce the force, yeah, you could, and then you reduce the force, yes, but you're going to get the same moment to force ratio, so it doesn't work. It's going to still uncontrolled tipping. If you reduce the force, you still have uncontrolled tipping. It just moves, it doesn't, this force, it doesn't move it. Wait a minute, I'm moving, okay, here. So if you make a smaller moment in the other direction, what happens? Còn nếu như khi mà chúng ta lại thêm một cái moment mà ngược chiều nhưng mà nó nhỏ hơn thì cái chuyện gì xảy ra? What you do, this is what you need. You need a smaller moment this way. Nếu mà chúng ta có một cái moment nhỏ hơn mà theo chiều ngược lại là một On vị the trí này. bracket level, this is what you need. Okay? You need to incorporate actually a moment that's bizarre. It doesn't go this way, it goes the other way. Because the big moment is given by the force. Yes. So you make a small moment with a rectangular wire or something, and you get control tipping. Và khi mà chúng ta thêm một cái moment đối kháng lại thì chúng ta sẽ có một cái nghiêng răng có kiểm That's why soát. usually you want control tipping. If you use the bracket slot, you need a rectangular wire. Như vậy thì khi mà chúng ta dùng cái mắc cài có cái rãnh slot như thế thì chúng ta phải dùng cái dây hình chữ nhật. Okay? What's the other way? Còn cách khác nữa là gì? You keep the force constant. Chúng ta phải giữ cái lực không đổi. If this force is constant, what's the other way to get this smaller moment? Yes. Vậy thì làm thế nào để mà chúng ta có được cái giảm cái moment? Oh, sorry, I think I'm gonna go. I don't know what I'm doing.
Okay. I don't know, all gentlemen, you need to check. So the answer given by someone, I don't know who, was really smart. So now what you need to do for the second solution Cái is giải pháp thứ hai đó là gì ạ? we need, so the solution is to have the same force as I said. Tức là lực thì không đổi, lực giữ nguyên. So you put the same force, but the same force where? At the center resistance, but you want a smaller moment. Okay? So the thing, moment equals F times D. So if you want to reduce the moment, F constant, D is decreased. So what you do on the bracket, Cái giải pháp thứ hai đó là chúng ta giảm cái khoảng cách từ cái đường tác động lực đến trung tâm cản. what have you done? It's not working. Oh, you know. You put the bracket. Okay? So the force would be here normally and would give you the big moment, but what you do, you put a small extension and you put the force, I mean, you can't do it this way, you could put it this way probably, and you put the force here. So you have the same force, but a much reduced moment. So Một cái what cách happens? khác đó là sẽ phải làm giảm cái D bằng cách nào từ cái mức cài vẫn là gắn ở cái vị trí như vậy, nhưng mà chúng ta có cái cánh tay đòn, tức là có cái húc ấy nó lên cao hơn, và từ cái vị trí húc đấy chúng ta tác động cái lực. So this is very easy to do. Thì cái này nó rất là dễ. It's called a power arm. Đó chính là cái cánh tay đòn hay power I arm. was talking to someone who went to Qatar, Dr. Melson, who is very famous, used a lot of power arms. Thì bác sĩ Nelson là một người rất là nổi tiếng về cái cánh tay đòn này. The force here gives you a big moment, which will give you uncontrolled tipping. That's not what you want. And if what happens, just for fun, see if you have listened to me module 2, maybe not, from what I can see, but it was. If you take the force all the way to the center resistance, what happens? Translation. What's the moment? No. Zero. That's Zero. exactly it. So here, the more this little arm is higher, the more you get translation. If you want to have like the reverse, you make the arm the other way, then you really gonna torque the tooth like crazy. Yeah. Thế nếu như khi mà cái cánh tay đòn của chúng ta nó càng dài, nó tiến đến trung tâm cản thì lúc này răng sẽ có di chuyển tịnh tiến. Còn ngược lại, nếu như khi mà cái cánh tay đòn nó lại quay về phía dưới, có nghĩa là nó làm tăng cái khoảng cách đó lên ấy, thì nó sẽ làm cho lúc này là cái chân răng nó I'm di gonna make chuyển. you have push-ups. So Dr. K had a point. Bác sĩ Cây thì lại có ý He kiến says là to me, what happens if the force, if I pull from here, what's the difference? thì bác sĩ Cây thì có hỏi mọi người là vậy thì chuyện gì xảy ra nếu như mà khi chúng ta tác động lực nó ở giữa hai cái răng kìa, chỗ cái xanh xanh ấy, ông vừa chỉ, tức là nó không nằm ở phía trước như thế mà nó nằm ở phía đằng sau. Same. Why? It's on the same line of action. Thì là nó sẽ có cái lực là nó không thay đổi, tức là cái hệ thống lực nó không thay đổi. It's like the same when you move. You can push the tooth, or you can pull the tooth. As long as you pull on the same line of action, there's no difference. Yeah. The big difference here is the little distance here. So normally, and I was in the plane because I've spent many hours in the plane. I was reading an article. It's the magic number for incisors 5 millimeters. It doesn't mean it's true for everyone. Average this here is 5 millimeters because Chúng normally. ta cứ tưởng tượng là cái khoảng cách nó là khoảng 5 mm từ cái chỗ mắc cài đến cái mà chúng ta có thể là vẽ được cái power arm với là 5 mm. Everybody gets that. So this is why you have to understand all these concepts, because you can control the tooth really well with very simple wire bending. Chính vì thế mà thầy muốn nói là chúng ta luôn luôn phải tưởng tượng tốt ra được cái hệ thống lực mà chúng ta tác động lên trên răng. Okay, so that's the idea. I'm going to do one more, and I give you the answer for this one, so that's no good. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn câu trả lời là cái câu trả lời của Sorry about that. đây. So then,
just for fun, on your piece of paper, I want you to tell me what's going to happen to the molar. Bây giờ chúng ta viết trên giấy xem là vậy thì chuyện gì xảy ra Because you với see- cái răng hàm. What happens now is, and it's not to scale, so it's not the best drawing. So then you have this tube here and this thing, okay? Răng hàm nó có ống ở đây, nó có cái móc ở đây. And the problem that you need is you need to have a force like this. So if you have a force like this, it's too Chúng high. ta có cái lực như này. So we'll forget about the molar because I need to make this molar bigger, okay? So for this, let's move on for the next example, which is right here. What about this one? Còn cái này thì sao? So does it happen? This happens often, right? It's complicated movement. You cannot do it with a simple Cái chúng force. ta thường gặp đúng không ạ? So where is how does the first thing you ask yourself is what? The first thing that you need to understand Cái điều đầu tiên chúng ta cần hiểu đó là gì? is this. And we'll see that tomorrow because we have no time today, but I'm going to show it to you just for fun. So this is the center of resistance, and this is what the tooth wants to do, right? So the line of force is right here, and then Điều what? rất động lực là như thế này. What else do we need to do to this tooth? Where is the resultant moment? Cái lực tổng hợp là gì ạ? Is the tooth turning counterclockwise or clockwise? Và cái moment là xoay theo chiều kim đồng hồ hay ngược chiều kim đồng hồ? So that would be the resulting moment, right? Cái Okay? này là cũng là cái moment tổng hợp là như này đúng không? And sorry, I didn't draw very well, but really what happens is the tooth now is going to go up. It has to go up. You see the incisal edge doesn't move, but really the apex has to go up. So Thì is chúng ta it, thấy là cái rìa cắn thì nó nằm ở cùng một cái vị trí theo chiều dọc, nhưng mà cái chóp răng thì là nó có dịch chuyển. so the question you ask yourself is it more rotation or is it more translation? Như vậy câu hỏi của chúng ta là cái răng này dịch chuyển xoay nhiều hơn hay là dịch chuyển định tiến nhiều hơn? Because all the movements you do in orthodontics is either translation or rotation. It's like dancing, it's the same Thì chúng ta thing. thấy là trong thực tế trên lâm sàng thì cái kiểu dịch chuyển nào dễ hơn, xoay dễ hơn hay là định tiến dễ hơn ạ? Yeah, but it's Xoay, translation. rotation. Relative, yes. Yeah, not relatively. There are only two movements. The intrusion is a translation. Yes. So the idea is translation or rotation. And the idea is the more translation, the more the center rotation is. In infinity. Yes, but that's not translating, it's responding. So that's that. Thì về mặt lý tưởng mà nói thì nếu như chúng ta muốn có dịch chuyển định tiến của răng ấy thì cái trung tâm xoay nó làm sao nó phải về vô cực thì càng tốt. So that's the idea. So in this case, you need this line of force. You want this force here, but you want a big moment that's going to drive the tooth this way. Okay? Yeah. Nếu như trong trường hợp mà chúng ta có cái lực đi theo như thế này thì chúng ta sẽ có một cái moment như thế kia. So how can you do that? Vậy làm sao để chúng ta có thể thực hiện được? That's a very good example. Remember the first one when we put only this little gizmo here? Remember this little very simple, is it going to work on this case? No. Why? Because Ask them. Yeah. Thế thì thầy đang hỏi là nếu như trong trường hợp như này mà chúng ta lại dùng cái cung như cái ví dụ trước ấy thì có được không? Và chuyện gì nó sẽ xảy ra? Cái lần trước là cái cung nó đánh lún ấy. Đấy. Thì nếu như mà chúng ta áp dụng cho cái trường hợp này thì chuyện gì nó sẽ xảy ra? Because again, it depends on the amount of force. In order to get this force, I have to put a fairly large force for vertical, right? The problem is, I'm going to put a lot of moment on the wrong side. So tomorrow we'll work at it. So what I want you to do tonight, or whatever in your Thế dreams, thì khi mà chúng ta phải tác động cái hệ thống lực như là cái lần trước ấy is thì sec- khi mà chúng ta tác động một lực như vậy thì nó sẽ tạo ra cái moment rất là nhiều. Thế thì nó không thể nào được cái kết quả răng như thế này. Vậy thì chúng ta thử nghĩ xem có cái cách nào. is you have to think of a way to have an appliance that will give you this. Cho nên là chúng ta
xem là vậy thì chúng ta cần hệ thống lực nào để nó được như này. Okay? Think about it. Tomorrow we'll correct it. So there Ngày is mai this. thầy sẽ trả lời câu hỏi của Tonight, chúng ta suy nghĩ. it's not complicated as long as you understand that you have to turn this tooth this way and it's going to go this way. You're going to find the force and the moment. Thì cái này nó cũng không khó lắm đâu mà chúng ta về chúng ta vẽ ra xong bắt đầu là chúng ta thử suy nghĩ. Okay, so we'll let you work with this. This one is easier. Cái trường hợp này thì dễ hơn. Okay, that's a pure translation. So you tell me, Hoàn toàn là chuyển tình tiến. you will tell me like how you would do this one fairly easily. Okay, but that's not complicated. Cái này Okay. rất là đơn giản, nó không phức tạp. This one is a lot of fun. Còn trường hợp này thì sao? So again, what I want you to trace is the two center of resistance. You join them and you find in which how much moment you have in relation to the force, and you design an appliance that will give you this kind of. Thì cái trường hợp này thì chúng ta cũng phải xem là chúng ta thiết kế là lực và moment nó như thế nào. That's what you do every day in your practice, by the Bởi way. vì cái này là chúng ta gặp thường ngày trong cái. If you just put a straight wire in these conditions, it's very difficult. Very difficult. Yeah. Because what happens is, by the time, what is the easiest movement, by the way, in the vertical, extrusion or intrusion? Extrusion. Thank you for the translation. Thì thầy hỏi là chồi răng và lún răng ấy thì cái dịch chuyển nào dễ hơn ở đó? Extrusion. Yeah, so what do you think if you put a straight wire here, what's going to happen? This tooth is going to intrude first, or the other teeth will extrude first? What's going to happen is that the wire will get straight, but you will extrude everything before you intrude. So that's why you cannot use a straight wire in this Nếu như situation. chúng ta mà dùng cái dây thẳng thì rõ ràng là tất cả là nó sẽ trồi ra chứ không phải là nó So then- vì cái trồi là cái dễ hơn mà. Cho nên là cái đầu tiên là nó trồi đã, xong sau đó thì mới là chúng ta mới làm lún nó. So we'll talk about that, but today I'm just presenting you this today. So we have maybe one more. Okay, what about this one? Thế còn trường hợp này thì làm sao? You need to find the correct force system to give this setup. It's not very difficult. I just want you to think about it. Cái trường hợp này nó không khó lắm nhưng mà chúng ta phải cố gắng. Oh, there was another one, but whoops, I'm going to keep that.